Hi guys! Good morning! Today is our second day here sa Vietnam. Nandito kami sa Sapa. Kahapon, first day namin, wala naman kaming ibang ginawa. Kumain lang kami dito sa baba. Kasi ang haba ng biyahe, 6 hours papunta dito sa Sapa. Kaya natulog kami, nagpa-massage kami kasi may libreng foot massage. Tapos nag-add na lang kami ng shoulder and neck massage. Ayun. So, later pupunta kami ng Fansipan kasi maganda yung Ganda ng view dito, guys. Yan, sa Lakasa Hotel kami next day. Yun lang, guys. See you later, buyers. Dito na kami guys sa Sapa Station. Lapit lang pala sa hotel namin, 3 minutes lang. So ang ganda pala nung nakuha namin. You are here. If you take Myeonghwa Funicular here to the Cape Town station, 180,000 for 2 way. Monorail? Yeah. Yeah, we'll avail that. Here to here cable car, 800,000 for 2 way. There's a combo. Combo? How much? 980. 980. Yeah. Cable car stop here still 1 kilometer to the top. You have two options. Walk or buy train ticket. Way up 150,000. Way down 120. Decide na tayo. Round trip? Yeah. 1,250,000 Per one person. Is that combo here? That's for all? Train to way. Ano ba tayo magka-cable car din tayo dito? Sa baba. Okay lang. Ano ba? Oh, can we buy ticket? Say here? Yeah. Okay. We'll just take the ticket going to monorail. Only monorail? Is this monorail, right? Yeah. And then this is cable car? And monorail as well. What is this cable car? Cable car here to here. Cable? Yeah. Gusto mo cable car na tayo dyan? I will take tickets here. Round trip. Yeah. Here to here. Yes. 980 one person. Do you accept credit card? Yeah. 2 person. Yes, 2 person. Do you want buffet for lunch? What? Do you want buffet for No, lunch? no, no. Ito yung binayaran namin guys. Round trip na siya ng monorail at saka cable car. Doon tayo. Sasakayin ba? Monorail. Ganda dito oh. Dito tayo. Di ba maghahawa?
photographer mo. Tara. Daming spots dito guys para mag-picture. Ganda ng panahon, mainit. Doon ata magki-cable car. Sakay na ba tayo? Ganda ng bulaklak. Tara. Dito mamaya eh. Shot ka na lang.
Shot tayo, shot. Doon mga doon. Saan? Kat na kami. Ang init. Pwede ko sa taas na ganda lang. Oo nga. Dito na ata, no? Sa may hagdan. Hindi naman ang tao eh. Ah, wala. Ano? Oo nga, ang ganda. Kaya ano may kada? Taas pala guys, paakyat sa cable car. Hinihingal ako. Hindi ako sanay sa paakyat. Pero ang ganda ng view. Maginit, maginit. Ano to? Ban mày village. Đặc biệt hơn là thưởng thức những điệu múa lời ca mang đậm chất đồng bào vùng cao Tây Bắc khi xem chương trình biểu diễn nghệ thuật tại sân chung của bản Mây. Nếu như đến Sapa, quý du khách muốn tìm hiểu được những nét văn hóa đó sẽ phải đi rất nhiều nơi, tốn rất nhiều thời gian và công sức. Khi chỉ cần đến với bản Mây, những mảnh ghép văn hóa đó sẽ được tụ họp và đón chào quý du khách bằng sự mến khách dưới một bản làng thơm thơm mùi khói bếp, chênh vênh dưới chân núi Phan Xipang Tàu. Greetings to all our beloved visitors at Sun World Fest Legend. Ban Mây is a peaceful village nestled at the base of Fairtspan Mountain, located within the Sun World Fairtspan Legend Forest Complex. This is where the Northwest culture converges. Kinagalang din ako kanina kasi mainit. Ganda naman nun. And partake in unique cultural festivals of various ethnic groups. Moreover, you can witness vibrant artistic performances. Ganda. Saan kami galing sa baba? Diba? Dahil nang nilakad natin. Kaya, naglakad tayo dun. Kaya nga eh. Mataas pa, nakakahingal. Ganda. Doon pa yung cable car. Doon? Kaya, dito tayo. Dito tayo, dito tayo. Ay, picture tayo dito oh. Ay, sorry. Dito tayo, mahal. Dito tayo. Saan? There we go! Bilis pala! Oh my gosh! Ang taas! Tay trái nhà mình ơi, tay trái là thung lũng để mình đến với bản Cát Cát buổi chiều ngày hôm qua nhà mình, buổi chiều hôm trước nhà mình nhá. Đó, bản làm Cát Cát. Có tổng cộng 6 trụ cột, mỗi trụ cột cách nhau 1 km nhà mình nhá. Và khi đi 2/3 cáp treo mình lên đến chắc ở mây kia thì mình biết được chính xác là tới cái đỉnh Phan Xipang như nào nhà mình nhá. Ở Switzerland ở nhà nó cắt cái đầu đẹp lắm, đi cái cáp này nhìn đẹp. Không biết cái này ai xây cái này vậy? Ai xây cái này Do tập đoàn Sun Group xây dựng. Sun Group Việt Nam. Sun Group ở Việt Nam. Đa số là các công trình cáp treo ở Việt Nam là do Sun Group. Là của công ty ở đâu? Ở Việt Nam đâu mà? Dạ đi Thụy Sĩ á. Kỹ thuật này là học từ đâu? Lên cái núi cao với Cà Mau á. Tháng 4, tháng 5 mà vẫn còn tiết lạnh dễ sợ luôn. Nhưng mà kỹ thuật người Việt Nam mình học từ đâu ra? Cái này thì em không rõ, chỉ biết là nắm thông tin và sản xuất. Cái này mùa đông nó có tiết cái này không? Có tiết sao? Băng hả? Chứ không có tiết hả? Cho tay mày kita sa taas. Cho tayo mag-move. Malamig na dyan. Khả năng đẹp anh ơi. Wow, clear, wow. Em nhìn bên phải thấy kìa, cái đỉnh núi kìa. Wow.
Nakababa na kami, guys. Ang lamig na. Wala na makita. Tara, silipin natin. Tara lang. Ano na makita? Kaya nga, labas tayo. Ganda dito, guys. Ang lamig kasi. Aray ko. Nadapa pa nga. Nadapa pa nga. Pasok tayo. Tingnan natin. Super taas. Pagod ah. Kaya nga eh. Ano pa dun? Pagod makiyan. Ganda dito, guys. Another akyatin, guys. Taas. Kakahinga. Dami ate. Doon tayo sa pinakatok-tok. Meron pa dun, oh. Meron pa doon? Kakanta tayo dun. Sige, pahinga muna tayo. Araw tayo dito. Hawak ako. Sige. Let's go, guys. Pasakatan to. Kanya yung view. Ayun naman, video mo yun, oh. Yung tram. Kunti na lang, guys. Grabe, napakataas. Nakakahingan. Di na lang, kaya ko to. Ayoko na. Aray ko. Aray ko. Ang binti ko. Naman ka dyan, baka. Baka ka dyan. Dito muna tayo. Ganda. Huwag tayo kay Buddha. Ganda. Ganda pala dito. Wow. Worth it ang pag-akyat. Sabi tayo dito pag may tara. Antayin natin bumaba. Ganda.
Tingnan mo yung mata mo. Yan, pwede. Hirap na hirap eh. Hindi na makita. Pwede pa palang makita. Putik, meron pa pala din sa taas. Kala ko last na to. Hanggang doon pala yun. Sure, baka meron pa. Yung peak. Kasi, challenge. Oh. Cheesy. Ano to? Sting. Taro sting. Tubig na lang? Oo. Masarap yun. Hindi ako nagaganyan. Ah, ito sa'yo. Guys, nandito na kami sa peak. Grabe. Nakakapagod umakyat. Pero sobrang worth it kasi ang ganda. Ayan. Taas. Nakakatakot. Ganda. Sabi, nakakatakot naman. Tara na. Cô cháu bị lừa đấy. Hả? Phải sáng đẹp đến ngay đây chị ơi. Chụp lớn Tây Bắc ơi. Ano makita oh? Yan, gusto mo ganyan. Akit ka ha? Ay, sila din. Nahuli. Na-videoan yun. Yan, sa atin to. Yan. Kukuha ko ha. Gitna ka pa. Yan, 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 yan. Grabe guys, sobrang taas. Nakatakot. Napakaganda. Tình hình là tao nối tua tiếp không nhỉ? Ang galing naman nila. Gawa nila to. Thôi à? Nhà số 1. Mai là nối tua tiếp này. Chắc phải sang mùng 1 tháng 8 nhỉ? Mai ra một tour đặc biệt đấy. Toàn bộ chiếc xe ấy có chị. Nhưng mà giỏi, em bị con mình giỏi không phải. Đã bảo nó đọc chiêu. Không phải cái xe đấy. Xe cũng đỡ, xe đỡ. Nó cao quá. Có như cái xe của bố. Pero yung tumingin sa baba. Ở trên cao mà. Cao. Ở trên cao. Thế thì trừ đi bố. Trừ nhỉ? Cái làn đường này. Thế là phải xuống dưới kia này. Ở trên cao nó toàn núi kìa, toàn đồi núi hai bên nhỉ? Sao bố chọn một điểm trong một nối này bố? Đi qua hầm nhiều lắm. Vâng, hầm dài nữa cơ. Cứ như là hầm có sóng. Mahal, Aura. Aura. Yan. Ganda ng shot ko sa'yo ah. Ganda. 4 tiếng. 4 tiếng nào? 4 tiếng chẳng Anh về. buổi sáng đấy đi, xong đến tận tối mới trốn đến nơi mà. Chiều đi. Hi guys, tapos na kami sa itinerary namin for today. Dito na kami. Wala man tawag sa street na to. So magla-lunch na lang kami tapos pahinga na. Tomorrow ulit. Lang, buyers! Magulat ako guys. Yung salad di pa namin tapos kainin, kinuha na. Hindi namin alam kung ganun talaga.
Ang pag-serve nitong akin, kinuha na yung pagkain. Kinuha na yung salad na. Baka ganun talaga. Oo nga. Ang dami pa naman. Tama, tara kain na tayo. Ito yung lunch namin. Hi guys, update lang. Nakabalik na pala kami ng hotel and nakapag-lunch na din kami. Grabe guys, yung experience dun sa Fansipan, talaga highly recommended. Actually, hindi dapat kami magpa-Fansipan kasi natatakot kami sumakay sa cable car. Pero pag nandun ka na, ikaw na yung nakasakay, hindi naman pala sobrang nakakatakot kasi hindi mabilis yung takbo tsaka hindi siya maggalaw. Kaya, ayun, okay naman. Nag-enjoy naman kami. Ang ganda ng view. Tapos, pag sumilip ka dun, medyo matatakot ka talaga kasi super taas niya. Yung feeling na mapapadasal ka ganun. Pero, kaya naman. And, safe naman siya. Yun. Ito naman, buhay naman kami. Diba? Tapos, nung makit na kami dun sa Fansipan, ang ganda din ng view. Malamig. Pero, hindi as in super lamig. Ito lang yung suot ko. Di na ako nagdoble kasi papawisan nga kasi packet ganun, lakad ng lakad. So far, okay naman, sobrang nag-enjoy kami. Naputol yung video guys, pero ayun, pag nandito kayo sa Sapa, Vietnam, must try talaga yung Fansipan. Nag-enjoy kayo. Yun lang, thank you so much for watching. Bye-bye!